chào mừng quý vị và các bạn trở lại kênh của Sơn nha. Hôm nay Sơn lại đến cái cống này để quay cho quý vị và các bạn xem tàu thuyền qua cống tiếp ha. Đây là tàu thuyền đang neo đậu đợi này. Quá đông, hôm nay đông lắm. Ok, giờ miệng cống đang mở các bạn. Nước bên trong rất là cao. Nước hôm nay vẫn chảy xiết như mọi ngày ha. Hôm nay có rất nhiều YouTuber nữa. Giờ không quay tàu nữa, quay vô YouTuber. Đúng rồi. Nước đang chảy rất xiết nha các bạn. Hôm nay nước lớn rồi. Quá trời luôn. Bắt đầu rồi các bạn.
ghê trời. Thổi lại đó, thổi chiếc đó lại.